Xin kính chào quý vị khán giả và bà con nông dân đang theo dõi bản tin nông nghiệp của Đài Phát thanh và Truyền hình Bắc Cạn. Chúc các nữ hội viên nông dân có một ngày 8 tháng 3 nhiều ý nghĩa. Thưa quý vị khán giả, những năm gần đây các loại máy móc đã được bà con nông dân đầu tư đưa vào trong sản xuất nông nghiệp, từ đó đã góp phần giảm công sức, ngày công lao động, nâng cao năng suất và hiệu quả cây trồng. Ghi nhận của phóng viên bản tin. Trong vụ đông vừa qua, tổ hợp tác trồng khoai tây của xã Thanh Thịnh triển khai mô hình hơn 2 hectare khoai tây theo hình thức liên kết từ nguồn hỗ trợ của chương trình xây dựng nông thôn mới. Để giải phóng đất nhanh chóng, chuẩn bị cho sản xuất vụ xuân, đến khi thu hoạch, tổ hợp tác đã thuê máy xới để xới củ. Nhờ áp dụng phương pháp trồng luống đôi từ đầu, nên khi thu hoạch bằng máy không ảnh hưởng đến chất lượng củ. Chỉ trong một buổi, máy xới củ đã hỗ trợ bà con thu hoạch hơn 2 hectare. Nếu dùng sức người thông thường, có thể mất thời gian khoảng 3 ngày với hơn 10 lao động. Bà Triệu Thị Kiều, thôn Cạm Lẹng, xã Thanh Thịnh, huyện Chợ Mới cho biết. Nói chung là đẹp hơn so với mọi năm. Tại vì năm nay cũng thuận lợi, không sâu bệnh, không gì. Bây giờ là đang moi lên để phơi cho nó hơi khô xe, xong là mới đóng bao. Hiệu quả cao hơn so với các loại cây trồng khác. Ví dụ như trước đây, cách đây mấy năm là hay trồng cái ngô vụ đông, nhưng mà ngô vụ đông thì đa phần là không được thu. Tại vì chỉ có những nhà nuôi trâu họ trồng làm quả trâu thôi, chứ còn thu được ít. Cái việc cơ giới hóa thì nó nâng cao cái ngày công lao động của bà con. Khi mình đưa cơ giới hóa vào thì nó nâng cao cái ngày công lao động của bà con rất nhiều. Nó có thể là gấp đôi ngày công lao động. Trước đây chúng ta làm nhỏ lẻ, làm bằng cái công lao động thủ công thì cái hiệu quả nó rất thấp. Nhưng khi ta đông, các đồng chí thấy riêng cái máy này sáng nay nó đã phay toàn bộ xong, nếu mà đến bây giờ nó đã chiếm vào hơn 1 hát rồi. Nếu mà để cho bà con chúng ta thì khoảng mấy trăm người thì mới làm được, khoảng 100 người thì mới làm được 1 hát. Cơ giới hóa trong sản xuất nông nghiệp là vấn đề tất yếu hiện nay. Nó giảm đáng kể công lao động của người dân và tăng thu nhập, hiệu quả kinh tế trong sản xuất. Tuy nhiên, do đặc thù địa lý không có nhiều cánh đồng ruộng bằng phẳng, nên máy móc được sử dụng mới chỉ dừng ở các loại máy nông nghiệp đơn giản như máy cày bừa, máy gặt lúa cầm tay, máy phụt tuốt lúa liên hoàn, máy làm đất, máy làm cỏ. Việc đẩy mạnh cơ giới hóa đã giúp người dân rút ngắn được thời gian, giảm công lao động, đồng thời có thể tăng thêm vụ canh tác trong một năm. Làm hết lấy lúa hết, mình chỉ được đi trồng và chăm sóc hết, là kinh tế. Bởi vì giống và đại xuân thì cũng được nhà nước đầu tư cho hết rồi. Theo thống kê, mức độ cơ giới hóa ở khâu làm đất cấy hàng năm, lúa, ngô, rau màu tại tỉnh ta hiện nay đạt khoảng 90%. Ở khâu thu hoạch lúa khoảng 80%, trong đó 10% sử dụng máy gặt đập liên hoàn, sử dụng máy phun thuốc bảo vệ thực vật cho lúa, ngô là 10%, cơ giới hóa trong phun thuốc cho cây ăn quả là 80%, cơ giới hóa trong chế biến chè là 90%, cơ giới hóa trong khai thác gỗ khoảng 95%, sử dụng máy thái, nghiền thức ăn trong chăn nuôi đạt trên 80%. Việc tăng cường chuyển đổi từ sản xuất thủ công sang hiện đại đang từng bước làm thay đổi diện mạo nông nghiệp nông thôn trên địa bàn. Cùng với đẩy mạnh cơ giới hóa trong các khâu làm đất, thu hoạch, bà con nông dân còn tích cực học hỏi, áp dụng các biện pháp mới làm sao để tiết kiệm công sức, nâng cao hiệu quả trong sản xuất nông nghiệp. Tại huyện Chợ Mới, phương pháp mạ ném trong vụ xuân đã được nhiều hộ dân áp dụng và đem lại hiệu quả. Thửa ruộng của gia đình ông Canh rộng gần 1.000 m². Nếu cấy theo cách giăng dây thông thường, mảnh ruộng của ông cần 5 đến 6 lao động, cấy trong một ngày mới xong. Nhưng khi sử dụng phương pháp mạ ném, chỉ cần khoảng 3 đến 4 người ném trong một buổi sẽ hoàn thành việc cấy lúa. Vừa giảm được công lao động, giảm thời gian, cả nam và nữ đều làm được, nên gia đình ông đã áp dụng cách làm này gần chục năm nay. Cái mạ ném thì đối với Cao Kỳ đây thì phải nói là 20 năm nay rồi. Bây giờ nói chung là trong làng cũng như là nói riêng mà trong xã nói chung thì hoàn toàn là bà con người ta làm như thế hết, không ai cấy nữa đâu. Và cái này thì cái thứ nhất là nó ít công. Ngay thí dụ cái mảnh của nhà ông đây là nó phải là tầm 6 người đến 7 người cấy một buổi, nhưng mà cái này ném nó chỉ tầm 4 người thôi, cấy một buổi là xong. Mạ ném là kỹ thuật gieo mạ khay cấy thẳng. Theo đánh giá, phương pháp này giảm công cấy tới 80%. Cả công gieo và công cấy, lúa được gieo cấy theo cách này sẽ nhanh hồi xanh, đẻ nhánh nhiều, hạn chế được tình trạng nghẹt rễ do cấy quá sâu, do đó năng suất hơn cách cấy lúa truyền thống 5 đến 8%. Khi gieo mạ, bà con dùng khay nhựa có chia sẵn các lỗ nhỏ để gieo. Có thể đặt khay trên sân mạ, nền đất cứng,
nên thuận tiện cho việc theo dõi, chăm sóc, tốn ít giống hơn, không tốn công làm sân mạ. Tuy nhiên, những thửa ruộng sử dụng phương pháp mạ ném cần chủ động được nguồn nước tưới tiêu để đảm bảo cho mạ sau khi gieo sinh trưởng tốt. Cái này là nếu mà mình làm cái này thì nó thuận lợi hơn, là một là mình cấy là đỡ nhiều công hơn rồi. Cái này là mình ném thế này là nó ít công hơn. Xong là cái năng suất của nó, cái cây lúa của nó là nó phát triển nhanh hơn. Nếu mà cấy với thông thường thì cái này phát triển nhiều hơn, đẹp hơn, tốt hơn. Mạ ném là phương pháp hiệu quả nhưng vẫn chưa được áp dụng rộng rãi trong sản xuất ở Bắc Kạn. Nếu cách làm này được nhân rộng, sẽ góp phần giải quyết bài toán thiếu hụt nhân lực, đẩy nhanh tiến độ mùa vụ trên địa bàn tỉnh. Theo kế hoạch phát triển cây ăn quả đặc sản giai đoạn 2020-2025, tỉnh Bắc Kạn phấn đấu đến năm 2025, diện tích cây mơ đạt 1.000 ha, trong đó có 500 ha cho thu hoạch, sản lượng đạt 4.000 tấn mỗi năm. Cùng với mở rộng diện tích, nâng cao chất lượng, cây mơ cũng được các địa phương chú trọng thực hiện. Mục tiêu phấn đấu duy trì thâm canh 520 ha. Diện tích cần cải tạo bằng biện pháp cắt tỉa, tạo tán, đốn phục hồi là 50 ha. Diện tích cần trồng mới thay thế là gần 70 ha. Trong số 1.000 ha, phần đầu có 500 ha đạt chứng nhận các tiêu chuẩn về an toàn thực phẩm. Tỉnh Bắc Kạn cũng xác định vùng phát triển cây mơ sẽ tập trung ở các xã Cao Kỳ, Thanh Mai, Thanh Vận của huyện Chợ Mới, Đôn Phong, Mỹ Thanh, Nguyên Phúc, Quân Hà của huyện Bạch Thông, Đồng Thắng, Phương Viên, Bằng Phúc của huyện Chợ Đồn và xã Nông Thượng, phường Xuất Hóa của thành phố Bắc Kạn. Thực hiện đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp, tỉnh Bắc Kạn đang tiếp tục quy hoạch lại vùng sản xuất, xây dựng bản đồ vùng nguyên liệu cho các nông sản thế mạnh, khuyến khích đầu tư phát triển nông nghiệp quy mô lớn, sản xuất theo chuỗi giá trị. Người dân cũng đã bước đầu hình thành tư duy sản xuất theo vùng với quy mô lớn để phát triển thành hàng hóa. Với giá trị kinh tế từ các sản phẩm củ nghệ mang lại, cây nghệ được tỉnh Bắc Kạn quy hoạch vùng trồng tại các vùng có lợi thế như Ba Bể, Bắc Nậm, Bạch Thông, Na Rì và thành phố Bắc Kạn. Cùng với việc mở rộng diện tích, người dân các địa phương đã chú trọng xây dựng vùng nghệ hữu cơ, xây dựng vùng nguyên liệu sinh thái ổn định với diện tích khoảng 250 ha. Cùng với đó, gắn các vùng nguyên liệu liên kết với các đơn vị sản xuất để bao tiêu, thu mua sản phẩm, đảm bảo đầu ra cho người dân. Hiện tại thì trên toàn tỉnh Bắc Kạn thì huyện nào hầu như là chúng tôi cũng có thu mua cho bà con, nhưng mà cái sản lượng và cái năng suất cao nhất thì là hiện tại là ở Bắc Nậm, là cái sản lượng đạt tiêu chuẩn nhất, và cái bà con là cũng đất đai phù hợp bà con cũng rất là thích trồng nghệ nếp của Bắc Kạn. Theo quy hoạch, tỉnh Bắc Kạn xác định các sản phẩm chủ lực gắn với xây dựng vùng nguyên liệu như cam quýt, hồng không hạt, cây mơ, chuối, chè, song giềng, gừng, nghệ, cây lê, hạt dẻ. Việc xây dựng được vùng nguyên liệu sẽ là khâu đột phá, giải quyết được các khâu tiếp theo trong chuỗi giá trị sản xuất hàng hóa. Để phát triển bền vững, cùng với việc xây dựng bản đồ vùng nguyên liệu, tỉnh Bắc Kạn đang có nhiều chính sách khuyến khích các doanh nghiệp, hợp tác xã tham gia liên doanh liên kết với nông dân, tổ chức lại sản xuất phát triển các loại cây trồng đặc sản nhằm nâng cao hiệu quả kinh tế, tăng cường tuyên truyền hướng dẫn người dân áp dụng các tiêu chuẩn kỹ thuật trong sản xuất để tạo ra các vùng nguyên liệu đảm bảo chất lượng. Lợi ích của cái việc sản xuất rong giềng hữu cơ đó là nhằm cái mục tiêu là nâng cao giá trị sản phẩm, sản xuất theo cái phương pháp là thân thiện với môi trường, bảo vệ môi trường sinh thái, và quá trình sản xuất thì không sử dụng các cái chất hóa học, chất độc hại, do đó mà bảo vệ cái sức khỏe cho người sản xuất, và sản phẩm được sản xuất ra là đảm bảo an toàn thực phẩm. Sở Nông nghiệp sẽ tham mưu cho Ủy ban tỉnh ban hành một số chính sách hỗ trợ để thực hiện tái đề án ngành nông nghiệp. Trong đó thì cũng tập trung vào các nội dung là thế mạnh cũng như là lợi thế của tỉnh đã được nghị quyết 10 cũng như là đề án tái cơ cấu ngành để chỉ ra.
Với mục tiêu phát triển sản xuất nông nghiệp theo hướng hàng hóa, thì việc xây dựng các vùng gắn với liên kết chuỗi giá trị là hướng đi tất yếu, xây dựng thành công các vùng nguyên liệu là cơ sở để phát triển công nghiệp chế biến, từ đó nâng cao giá trị của sản phẩm nông nghiệp trên thị trường. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nông nghiệp ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả và bà con nông dân đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong bản tin tuần tới.